Chỉ vài cm dưới lớp đất tưởng như bình thường, có thể là dấu vết của một thế giới đã biến mất hàng nghìn năm. Những khối đá vẫn đứng đó, những ký hiệu vẫn còn đó, những hiện vật vẫn nằm nguyên nơi người xưa để lại, nhưng ý nghĩa của chúng thì không. Và đó là điều khiến khảo cổ học trở nên kỳ lạ. Chúng ta có thể tìm thấy quá khứ, nhưng không phải lúc nào cũng hiểu được câu chuyện mà nó đang cố kể. Có những thứ biến mất khỏi thế giới mà không thực sự biến mất. Một bức tường bị đất phủ kín, một ngôi mộ bị cát lấp, một nền nhà nằm yên dưới lớp bùn, một công cụ đá bị bỏ lại bên cạnh dòng sông đã đổi hướng từ hàng nghìn năm trước. Trong phần lớn thời gian ấy không ai nhìn thấy chúng, nhưng rồi một ngày, một chiếc bay khảo cổ chạm vào lớp đất đúng chỗ, và quá khứ bắt đầu quay trở lại. Điều kỳ lạ của khảo cổ học là một phát hiện rất nhỏ, đôi khi có thể buộc chúng ta thay đổi một câu chuyện rất lớn. Một mẩu xương có thể làm thay đổi niên đại con người xuất hiện tại một khu vực. Một hạt ngũ cốc cháy có thể cho thấy cộng đồng cổ đại đã trồng trọt sớm hơn chúng ta tưởng. Một nền móng bằng đá có thể đặt ra câu hỏi liệu con người đã biết tổ chức lao động quy mô lớn trước khi xuất hiện những thành phố đầu tiên hay chưa. Nhưng có một điểm cần nhớ ngay từ đầu. Khảo cổ học hiếm khi tìm thấy một câu trả lời hoàn chỉnh. Nó tìm thấy mảnh vỡ, và từ những mảnh vỡ ấy, các nhà nghiên cứu phải dựng lại một thế giới đã mất. Ai sống ở đó? Họ ăn gì? Họ tin vào điều gì? Tại sao họ xây công trình này? Và nếu một nền văn hóa biến mất mà không để lại văn bản rõ ràng, chúng ta có thể hiểu họ đến mức nào? Một trong những nơi khiến những câu hỏi ấy trở nên đặc biệt mạnh mẽ nằm ở miền đông nam Thổ Nhĩ Kỳ. Göbekli Tepe. Trong một thời gian dài, câu chuyện phổ biến về thời tiền sử khá đơn giản. Con người săn bắt hái lượm trước, sau đó họ bắt đầu trồng trọt, định cư, tạo ra làng mạc ổn định. Khi xã hội trở nên phức tạp hơn, những công trình nghi lễ và kiến trúc lớn mới xuất hiện. Göbekli Tepe khiến trình tự ấy trở nên khó nhìn theo cách quá đơn giản. Tại đây, các nhà khảo cổ phát hiện những vòng cấu trúc bằng đá với các cột đá hình chữ T rất lớn. Nhiều cột có hình động vật được chạm khắc trên bề mặt. Niên đại của những lớp sớm nhất đưa địa điểm này về khoảng thiên niên kỷ thứ 10 trước công nguyên, trong giai đoạn chuyển Hán tiếp quan trọng khi nhiều nhóm người trong khu vực vẫn dựa mạnh vào săn bắt và hái lượm. Điều đó không có nghĩa Göbekli Tepe được xây dựng bởi một nền văn minh công nghệ bí ẩn. Không có bằng chứng đáng tin cậy cho ý tưởng ấy. Các công cụ bằng đá, dấu vết cư trú trong vùng và bối cảnh khảo cổ đều đặt địa điểm này trong thế giới của các cộng đồng tiền sử bản địa. Nhưng câu hỏi thực sự vẫn rất thú vị. Làm thế nào những cộng đồng chưa có thành phố theo nghĩa quen thuộc lại có thể tổ chức đủ người để khai thác, vận chuyển, dựng và trang trí những khối đá lớn? Công trình được dùng chính xác cho mục đích gì? Nó là trung tâm nghi lễ, nơi tụ họp theo mùa, một địa điểm gắn với tổ tiên, cái chết hay bản sắc cộng đồng. Có thể nhiều chức năng đã cùng tồn tại. Và ở đây một chi tiết quan trọng xuất hiện. Các nhà khảo cổ ngày nay không còn xem Göbekli Tepe như một công trình hoàn toàn cô lập giữa một thế giới trống rỗng. Những địa điểm khác trong khu vực rộng lớn hơn cho thấy đây có thể là một phần của mạng lưới cộng đồng phức tạp hơn chúng ta từng hình dung. Điều này làm câu chuyện bớt giật gân, nhưng lại khiến nó sâu hơn, bởi bí ẩn không còn là ai có công nghệ siêu nhiên để xây nó. Bí ẩn là xã hội con người đã trở nên có tổ chức đến mức nào trước khi những dấu hiệu quen thuộc của nền văn minh xuất hiện rõ ràng. Ở một nơi khác, câu hỏi về quá khứ lại không nằm trong những cột đá khổng lồ, nó nằm trong những dấu chân. Tại White Sands, bang New Mexico của Hoa Kỳ, các nhà nghiên cứu đã công bố những dấu chân người cổ nằm trong các lớp trầm tích gắn với một môi trường hồ cổ. Những kết quả định tuổi ban đầu gợi ý một số dấu chân có thể có niên đại hơn 20.000 năm. Nếu những niên đại ấy chính xác, con người đã hiện diện ở Bắc Mỹ trong giai đoạn sớm hơn đáng kể so với mô hình từng được chấp nhận rộng rãi. Nhưng đây là nơi khảo cổ học cho thấy cách khoa học thực sự vận hành. Kết quả ban đầu lập tức dẫn tới tranh luận. Một số nhà nghiên cứu đặt câu hỏi về vật liệu thực vật được dùng để định tuổi, bởi cây thủy sinh đôi khi có thể hấp thụ carbon từ những nguồn khiến kết quả trông già hơn tuổi thật. Thay vì kết thúc câu chuyện, cuộc tranh luận tạo ra thêm các phép đo.
Những nghiên cứu sau đó sử dụng các loại vật liệu khác, bao gồm phấn hoa và trầm tích, để kiểm tra lại niên đại. Kết quả tiếp tục ủng hộ khả năng những dấu chân rất cổ là thật. Đây là một ví dụ quan trọng về sự khác biệt giữa bí ẩn và không có bằng chứng. Chúng ta có dấu chân, có lớp địa chất, có nhiều phương pháp định tuổi, nhưng từ đó tới việc dựng lại chính xác ai đã tạo ra chúng, họ đến từ đâu, dân số của họ lớn đến mức nào và họ liên hệ ra sao với các nhóm người về sau vẫn là một khoảng cách rất lớn. Một dấu chân chỉ ghi lại vài giây của một cuộc đời, người đó bước qua bùn rồi tiếp tục đi. Hàng nghìn năm sau, chúng ta tìm thấy dấu vết ấy nhưng không biết tên, ngôn ngữ hay câu chuyện của họ. Và đó cũng là lúc cần một skeptical reset. Khảo cổ học rất dễ bị biến thành những tuyên bố kiểu mọi sách lịch sử đều sai, nhưng thực tế không vận hành như vậy. Lịch sử tiền sử luôn được sửa đổi khi có bằng chứng mới. Một phát hiện mới không nhất thiết phá hủy toàn bộ kiến thức cũ. Nó thường điều chỉnh một phần của mô hình, mở rộng niên đại, hoặc cho thấy con người cổ đại đa dạng hơn chúng ta từng nghĩ. Điều đáng kinh ngạc không phải là khoa học từng sai. Điều đáng kinh ngạc là một thế giới đã biến mất từ hàng nghìn năm trước, vẫn còn khả năng sửa lại câu chuyện của chúng ta bằng một cột đá, một lớp tro, một mẩu xương hay vài dấu chân nằm im dưới đất. Và càng đào sâu, chúng ta càng nhận ra rằng quá khứ không phải một cuốn sách đã mất chỉ cần tìm lại. Nó giống một thư viện sau một trận cháy, một số trang còn nguyên, một số chỉ còn vài dòng. Và phần lớn câu chuyện đã biến mất mãi mãi, những gì còn lại chính là nơi các bí ẩn bắt đầu. Nếu Göbekli Tepe cho thấy con người có thể tổ chức những công trình lớn sớm hơn chúng ta từng nghĩ, thì câu hỏi tiếp theo nằm ở một kiểu dấu tích quen thuộc hơn nhiều. Những khối đá. Chúng nằm trên đồng bằng, trên đồi, bên bờ biển và trong những thung lũng đã thay đổi qua hàng nghìn năm. Một số được dựng đứng, một số tạo thành vòng tròn, một số được đặt thành những hành lang dài hoặc những căn phòng bằng đá. Ngày nay, chúng ta gọi chung nhiều công trình như vậy là megalith, những kiến trúc được tạo từ các khối đá lớn. Nhưng tên gọi ấy không giải thích được vì sao chúng được xây. Stonehenge là ví dụ nổi tiếng nhất. Trên đồng bằng Salisbury ở miền nam nước Anh, các vòng đá của Stonehenge đã trở thành một trong những hình ảnh quen thuộc nhất của thời tiền sử châu Âu. Nhìn từ xa, nó có vẻ đơn giản. Một số tảng đá đứng, một số tảng nằm ngang phía trên, một vòng tròn. Nhưng khi nhìn gần hơn, câu chuyện trở nên phức tạp. Stonehenge không được xây trong một lần. Địa điểm này phát triển qua nhiều giai đoạn kéo dài hàng thế kỷ. Trước những vòng đá nổi tiếng, tại đây đã có các công trình đất và những hố được đào từ rất sớm. Các khối sắt sen lớn được đưa tới từ khu vực cách đó hàng chục km. Những khối đá xanh nhỏ hơn có nguồn gốc xa hơn nhiều, gắn với vùng phía tây xứ Wales. Điều đó có nghĩa Stonehenge không chỉ là một công trình bằng đá, nó còn là một dự án vận chuyển. Con người phải lựa chọn vật liệu, di chuyển những khối nặng qua địa hình rộng lớn, dựng chúng lên và đặt một số phiến ngang vào vị trí. Không có bằng chứng nào buộc chúng ta phải giả định công nghệ thất truyền hay phương pháp vượt ngoài khả năng của xã hội tiền sử. Con người có thể sử dụng dây, đòn bẩy, đường trượt, gỗ, sức kéo tập thể và sự tổ chức, nhưng biết rằng một việc có thể làm được không giống với việc biết chính xác người xưa đã làm nó theo cách nào. Không có một bản hướng dẫn nào được chôn cùng Stonehenge. Và câu hỏi còn khó hơn là tại sao? Một đặc điểm nổi tiếng của công trình là mối liên hệ với vị trí mặt trời vào những thời điểm nhất định trong năm. Điều này thường dẫn tới cách gọi Stonehenge là một loại đài quan sát thiên văn cổ, nhưng cách diễn đạt ấy có thể quá đơn giản. Việc một công trình được định hướng theo mặt trời không có nghĩa chức năng duy nhất của nó là đo thiên văn. Trong nhiều xã hội, thiên văn, nghi lễ, mùa vụ, ký ức tổ tiên và đời sống xã hội không tách biệt rõ như trong thế giới hiện đại. Stonehenge cũng nằm trong một cảnh quan khảo cổ lớn hơn. Xung quanh nó có gò mộ, đường dẫn, các khu định cư và những công trình khác. Điều đó khiến nhiều nhà nghiên cứu xem Stonehenge không phải như một vật thể cô lập, mà như một phần của một không gian nghi lễ và xã hội rộng lớn. Và đây là điểm mà bằng chứng trở nên thú vị.
Các di cốt người được tìm thấy tại khu vực cho thấy cái chết và mai táng có vai trò quan trọng trong lịch sử của địa điểm. Nhưng điều đó vẫn không nói cho chúng ta biết chính xác một buổi lễ ở Stonehenge trông như thế nào, bao nhiêu người tham gia, họ đến từ đâu, họ ở lại bao lâu, có âm nhạc không, có thức ăn tập thể không, có những câu chuyện được kể quanh các khối đá không. Khảo cổ học có thể tìm thấy xương, công cụ, đồ gốm và dấu tích của lửa, nhưng âm thanh đã biến mất, lời nói đã biến mất, những cảm xúc của người tham dự cũng biến mất. Ở một nơi khác của châu Âu, những công trình đá lại có hình dạng khác. Các dolmen và mộ hành lang được tạo bằng những phiến đá lớn, đôi khi phủ đất thành những gò khổng lồ. Một số có hành lang dẫn vào khoang trong, một số được bố trí để ánh sáng mặt trời chiếu vào đúng những thời điểm nhất định trong năm. Điều này một lần nữa khiến thiên văn và nghi lễ xuất hiện cạnh nhau. Nhưng cần cẩn thận. Không phải mọi hướng của một công trình đều có chủ ý thiên văn. Khi có hàng trăm địa điểm, con người rất dễ tìm thấy những sự trùng hợp nếu chỉ chọn những ví dụ phù hợp với giả thuyết. Đây là một skeptical reset quan trọng trong khảo cổ học. Một sự thẳng hàng có thể có ý nghĩa, nhưng để chứng minh nó có chủ ý, các nhà nghiên cứu phải xem xét nhiều địa điểm, sai số xây dựng, địa hình và các khả năng thay thế. Một công trình càng nổi tiếng, nguy cơ chúng ta nhìn thấy quá nhiều ý nghĩa trong nó càng lớn. Nhưng sau khi loại bỏ những diễn giải quá mức, các megalith vẫn để lại một câu hỏi thật sự sâu. Tại sao nhiều cộng đồng tiền sử dành lượng lao động khổng lồ cho những công trình không trực tiếp tạo ra thức ăn? Một bức tường phòng thủ có chức năng dễ hiểu, một ngôi nhà bảo vệ con người khỏi thời tiết. Nhưng một vòng đá khổng lồ có thể đòi hỏi rất nhiều công sức mà không tạo ra lợi ích vật chất rõ ràng. Điều đó cho thấy các xã hội cổ đại được tổ chức không chỉ quanh nhu cầu sinh tồn trước mắt. Họ còn đầu tư vào biểu tượng, vào cộng đồng, vào cái chết, vào ký ức, và có thể vào những ý tưởng mà chúng ta không còn ngôn ngữ để gọi tên. Một khối đá đứng giữa cánh đồng vì thế không chỉ là vật liệu xây dựng. Nó có thể là dấu tích cuối cùng của cả một hệ thống niềm tin. Chúng ta có thể đo chiều cao của nó, xác định nguồn đá, tính toán cách vận chuyển khả dĩ, định tuổi lớp đất xung quanh. Nhưng khoảnh khắc một người cách đây 5.000 năm đứng trước khối đá ấy và hiểu nó có ý nghĩa gì, phần đó gần như đã biến mất, và đôi khi chính điều đã biến mất mới là phần quan trọng nhất. Nếu những vòng đá cổ buộc chúng ta phải hỏi con người tiền sử đã tổ chức lao động như thế nào, thì ở một nơi khác, câu hỏi lại bắt đầu từ một thứ gần như ngược lại. Không phải những khối đá dựng lên khỏi mặt đất, mà là những đường kẻ nằm trên chính mặt đất. Ở miền nam Peru, giữa một vùng sa mạc khô cằn, có những hình vẽ khổng lồ trải rộng trên bề mặt đất. Một số chỉ là những đường thẳng kéo dài hàng km. Một số tạo thành hình thang, xoắn ốc hoặc những hình học lớn, và nổi tiếng nhất là các hình động vật như chim ruồi, khỉ, nhện và nhiều sinh vật khác. Chúng ta gọi chúng là các đường Nazca. Điều kỳ lạ đầu tiên là cách chúng được tạo ra lại khá đơn giản. Bề mặt sa mạc được phủ bởi những viên đá sẫm màu đã bị phong hóa qua thời gian. Khi người xưa di chuyển những viên đá ấy sang hai bên, lớp đất sáng màu hơn bên dưới lộ ra. Chỉ cần tạo ra sự tương phản như vậy, một đường kẻ có thể tồn tại rất lâu trong môi trường cực kỳ khô hạn, không cần máy móc, không cần công nghệ thất truyền, không cần nhìn từ máy bay, và chính điểm cuối cùng ấy từng khiến rất nhiều người bối rối. Nếu từ mặt đất khó quan sát toàn bộ một hình khổng lồ, làm sao người tạo ra nó biết hình vẽ đang đi đúng hướng? Thực ra, một hình lớn không nhất thiết phải được nhìn toàn bộ trong lúc xây dựng. Người ta có thể dùng cọc, dây và các điểm đánh dấu để phóng lớn một hình nhỏ lên mặt đất. Những kỹ thuật hình học tương đối đơn giản đủ để tạo ra các đường thẳng dài và những hình có tỷ lệ nhất quán. Các thí nghiệm hiện đại đã cho thấy việc tái tạo những hình tương tự bằng công cụ đơn giản là hoàn toàn khả thi. Vì vậy, câu hỏi họ làm bằng cách nào phần lớn không phải là bí ẩn không thể giải thích. Câu hỏi khó hơn là tại sao họ làm như vậy. Các đường Nazca không phải một công trình duy nhất được tạo trong một ngày. Chúng xuất hiện trong một cảnh quan rộng qua một khoảng thời gian dài với nhiều kiểu hình khác nhau. Một số đường kéo thẳng qua sa mạc,
một số dẫn tới những khu vực nhất định. Một số hình động vật dường như được tạo ra bằng một đường liên tục. Điều đó khiến các nhà nghiên cứu đề xuất nhiều chức năng khác nhau. Một giả thuyết từng rất phổ biến cho rằng các đường Nazca có liên quan đến thiên văn. Một số đường có thể gần với hướng mặt trời mọc hoặc lặn vào những thời điểm nhất định trong năm. Từ đó xuất hiện ý tưởng rằng cả hệ thống là một loại lịch thiên văn khổng lồ. Nhưng khi số lượng đường được xem xét nhiều hơn, vấn đề thống kê xuất hiện. Nếu có hàng trăm đường theo nhiều hướng khác nhau, một số trong số chúng gần như chắc chắn sẽ trùng với những vị trí thiên văn quan trọng chỉ do ngẫu nhiên. Điều đó không có nghĩa thiên văn hoàn toàn không liên quan. Nó chỉ có nghĩa chúng ta phải thận trọng trước khi biến một vài sự thẳng hàng thành chức năng của toàn bộ cảnh quan. Một hướng nghiên cứu khác tập trung vào nước. Nazca là một môi trường khô hạn. Trong một nơi như vậy, nước không chỉ là tài nguyên, nó có thể trở thành trung tâm của đời sống xã hội và nghi lễ. Một số nhà nghiên cứu đã xem xét mối liên hệ giữa các đường, nguồn nước, hệ thống địa chất và những tuyến di chuyển qua cảnh quan. Có thể một số geoglyph liên quan đến nghi lễ cầu nước hoặc các hành trình cộng đồng. Có thể người ta đi dọc theo những đường này. Nếu vậy, ý nghĩa của chúng không nằm ở việc phải nhìn từ trên trời xuống. Nó nằm trong chính hành động đi bộ qua cảnh quan. Hãy hình dung hàng chục người di chuyển chậm trên một đường dài giữa sa mạc. Không có khán giả đứng trên cao, không có ai cần nhìn toàn bộ hình chim hay hình khỉ. Điều quan trọng có thể là con đường, nghi thức, âm thanh, chuyển động và vị trí của nó trong một cảnh quan mà người Nazca hiểu. Theo cách chúng ta không còn hiểu được, điều này làm thay đổi hoàn toàn cách nhìn. Một hình khổng lồ có thể không phải một bức tranh được tạo ra để xem. Nó có thể là một không gian để sử dụng. Nhưng đây cũng là nơi những cách giải thích phi thường thường xuất hiện. Từ thế kỷ 20, các đường Nazca đôi khi bị gắn với giả thuyết người ngoài hành tinh, đường băng cổ đại hoặc những tín hiệu dành cho sinh vật từ trên trời. Vấn đề là không có bằng chứng khảo cổ đáng tin cậy nào buộc chúng ta phải đi tới kết luận như vậy. Các đường được tạo bằng phương pháp phù hợp với công cụ của người bản địa. Chúng nằm trong bối cảnh văn hóa có đồ gốm, nghi lễ, hình ảnh động vật và những biểu tượng liên quan. Một đường dài và thẳng cũng không tự động trở thành đường băng. Bề mặt sa mạc không được xây dựng giống một sân bay. Và không có dấu vết vật chất nào cho thấy phương tiện bay từng sử dụng chúng. Đây là một skeptical reset cần thiết. Khi một công trình trông quá lớn để con người quan sát toàn bộ từ mặt đất, chúng ta dễ cho rằng nó phải được tạo ra cho một người quan sát trên cao. Nhưng đó là một giả định hiện đại. Người xây dựng có thể quan tâm đến quá trình tạo hình hơn là góc nhìn cuối cùng. Họ có thể ghi nhớ cảnh quan bằng đường đi, có thể kết nối những địa điểm thiêng, có thể tạo ra một nghi lễ kéo dài qua không gian và có thể nhiều đường khác nhau được tạo cho nhiều mục đích khác nhau. Nazca vì thế không phải một câu đố chỉ có một đáp án. Nó là một cảnh quan chứa nhiều lớp hoạt động chồng lên nhau. Và Nazca cũng không phải nơi duy nhất có những hình khổng lồ. Ở nhiều khu vực khác trên thế giới, con người đã thay đổi mặt đất để tạo geoglyph. Tại vùng Amazon, việc phá rừng trong thời hiện đại đã để lộ những cấu trúc đất hình học lớn ở những nơi trước đây từng bị che phủ bởi cây cối. Một số là hình vuông, một số là vòng tròn, một số được nối với nhau bằng những đường đất. Những phát hiện ấy từng gây bất ngờ bởi trong một thời gian dài, rừng Amazon thường được tưởng tượng như một vùng gần như không bị các xã hội tiền Colombo biến đổi ở quy mô lớn. Nhưng khảo cổ học ngày càng cho thấy con người đã định hình nhiều phần của cảnh quan này. Điều chưa rõ là quy mô dân số chính xác, chức năng của từng công trình và cách các cộng đồng liên hệ với nhau. Một hình trên mặt đất có thể tồn tại lâu hơn người tạo ra nó, nhưng ý nghĩa thì không. Hình dạng còn lại, đường kẻ còn lại, đất bị đào lên vẫn còn đó, còn lời giải thích của những người đã tạo ra chúng thì đã biến mất. Và vì thế đôi khi khảo cổ học có thể cho chúng ta biết rất rõ một công trình được làm như thế nào, nhưng vẫn không thể hỏi lại người xưa điều đơn giản nhất. Tại sao? Nếu những đường Nazca khiến chúng ta nhìn thấy một thông điệp,
nhưng không chắc nó muốn nói gì, thì có những phát hiện khảo cổ còn trực tiếp hơn. Chúng thực sự chứa ký hiệu, những dấu được khắc lên đá, những biểu tượng in trên đất sét, những chuỗi hình lặp lại như thể người tạo ra. Chúng đang cố ghi lại một điều gì đó. Vấn đề là chúng ta không còn biết cách đọc. Một trong những trường hợp nổi tiếng nhất đến từ nền văn minh Indus, phát triển tại khu vực ngày nay thuộc Pakistan và Tây Bắc Ấn Độ trong thiên niên kỷ thứ 3 trước công nguyên. Những thành phố như Harappa và Mohenjo-daro cho thấy một xã hội đô thị đáng chú ý, có những con đường được quy hoạch, nhà xây bằng gạch, hệ thống thoát nước, các khu dân cư và công trình được tổ chức tương đối chặt chẽ. Và giữa vô số hiện vật được tìm thấy, các nhà khảo cổ phát hiện những con dấu nhỏ mang hình động vật cùng các chuỗi ký hiệu. Ngày nay, những ký hiệu ấy thường được gọi là chữ viết Indus, nhưng cách gọi đó vẫn chứa một câu hỏi chưa hoàn toàn khép lại. Chúng có thực sự là một hệ thống chữ viết đầy đủ hay không? Phần lớn các văn bản Indus rất ngắn, nhiều chuỗi chỉ có vài ký hiệu. Không có những bản văn dài giống bia đá Ai Cập hay những bảng đất sét Mesopotamia. Điều đó khiến việc giải mã trở nên cực kỳ khó. Để hiểu vì sao, hãy nhìn lại một trường hợp thành công nổi tiếng. Chữ tượng hình Ai Cập từng là một bí ẩn đối với người hiện đại cho tới khi Rosetta Stone cung cấp cùng một nội dung bằng nhiều hệ thống chữ khác nhau, trong đó có tiếng Hy Lạp cổ mà các học giả có thể đọc. Đó giống như tìm được một chiếc chìa khóa. Khi một cái tên hay một câu đã biết xuất hiện ở hai hệ thống, các nhà nghiên cứu có thể bắt đầu so sánh. Với chữ Indus, chúng ta chưa có một Rosetta Stone như vậy. Không có văn bản song ngữ chắc chắn, không có tên vua đã biết để đối chiếu, không có đoạn văn dài đủ để kiểm tra cấu trúc ngữ pháp. Ngay cả ngôn ngữ đứng phía sau các ký hiệu cũng chưa được xác định chắc chắn. Một số giả thuyết liên hệ nó với các ngôn ngữ Dravidian cổ. Những đề xuất khác đi theo hướng khác, nhưng cho tới nay chưa có cách đọc nào nhận được sự đồng thuận rộng rãi đủ để nói rằng hệ thống đã được giải mã. Và ở đây, một khó khăn nữa xuất hiện. Nếu những ký hiệu này không ghi lại ngôn ngữ theo cách chúng ta hiểu chữ viết, thì mọi nỗ lực dịch, chúng có thể bắt đầu từ một giả định sai. Một số nhà nghiên cứu từng đề xuất rằng chúng có thể là các biểu tượng về gia tộc, thương mại, địa vị hoặc nghi lễ hơn là câu chữ hoàn chỉnh. Những người khác chỉ ra rằng các ký hiệu có trật tự và tần suất lặp lại không hoàn toàn ngẫu nhiên, điều phù hợp với một hệ thống truyền đạt thông tin có cấu trúc. Cuộc tranh luận vì thế không chỉ là nó viết gì, câu hỏi còn là nó có phải chữ viết hay không. Ở đảo Crete, một hiện vật khác đưa chúng ta đến một loại bí ẩn nhỏ hơn nhưng không kém phần khó xử. Đĩa Phaistos, đó là một đĩa đất sét có các ký hiệu được sắp xếp theo đường xoắn ốc trên hai mặt. Nhiều hình trông giống người, đầu đội lông, công cụ, động vật hoặc những vật thể khó xác định. Các ký hiệu được tạo bằng cách ấn vào đất sét khiến chúng trở thành một trong những ví dụ rất sớm về việc sử dụng các dấu lặp lại được đóng bằng công cụ. Ngay từ khi được phát hiện vào đầu thế kỷ 20, chiếc đĩa đã kích thích rất nhiều cách giải thích. Một bài thánh ca, một lời cầu nguyện, một lịch, một văn bản quân sự, một danh sách, một trò chơi. Thậm chí có những người tuyên bố họ đã dịch được toàn bộ nội dung. Vấn đề là gần như mọi cách dịch đều gặp cùng một trở ngại. Chúng ta chỉ có một văn bản như thế, không có một kho tư liệu lớn để so sánh, không có bản song ngữ, không có đủ ví dụ để kiểm tra xem một ký hiệu có luôn mang cùng giá trị hay không. Với một văn bản ngắn, con người rất dễ tìm ra một cách diễn giải nghe có vẻ hợp lý nếu được phép chọn giá trị ký hiệu theo ý mình. Đó là lúc cần một skeptical reset. Trong lịch sử giải mã chữ cổ, việc một bản dịch nghe có nghĩa không đủ để chứng minh nó đúng. Một hệ thống giải mã đáng tin cậy phải tạo ra dự đoán. Nếu một ký hiệu được cho là mang một âm hoặc một từ cụ thể, giá trị ấy phải tiếp tục hoạt động ở những văn bản khác. Nếu một cấu trúc được cho là ngữ pháp, nó phải lặp lại theo một cách nhất quán. Một phương pháp chỉ giải thích được đúng một hiện vật mà không thể kiểm tra độc lập vẫn còn rất yếu. Và đó là lý do những hệ thống chữ đã được giải mã thường cần nhiều bằng chứng cùng hội tụ. Linear B là một ví dụ quan trọng. Trong nhiều năm, các bảng Linear B từ thời Mycenaean cũng không đọc được.
nhưng số lượng văn bản đủ lớn để các nhà nghiên cứu nhận ra các mẫu lặp lại. Cuối cùng, Michael Ventris và những người khác cho thấy hệ thống này ghi lại một dạng tiếng Hy Lạp rất cổ. Điểm quan trọng không phải một người đoán đúng. Đó là việc cách đọc mới giải thích được hàng loạt bảng chữ khác nhau theo cách nhất quán. Những trường hợp chưa giải mã ngày nay vẫn thiếu loại kiểm chứng ấy, và thời gian không đứng về phía chúng ta. Nhiều vật liệu từng mang chữ viết có thể đã biến mất. Gỗ mục, da phân hủy, vải tan rã. Những tấm bảng đất sét chưa nung có thể vỡ thành bụi. Có thể một xã hội từng để lại hàng nghìn văn bản, nhưng những gì còn tới ngày nay chỉ là vài chục mảnh nhỏ tình cờ sống sót. Điều đó tạo nên một nghịch lý rất lặng lẽ. Một nền văn minh có thể từng nói, trao đổi, tranh luận và ghi chép trong nhiều thế hệ, nhưng sau vài nghìn năm, toàn bộ tiếng nói ấy có thể thu lại thành vài hàng ký hiệu mà không ai còn đọc được. Chúng ta nhìn thấy dấu vết của ngôn ngữ, biết rằng một con người đã cố truyền thông tin cho một con người khác, nhưng thông tin nằm ngay trước mắt vẫn im lặng, và có lẽ đó là một trong những khoảng cách kỳ lạ nhất giữa chúng ta với quá khứ. Không phải vì người xưa không để lại lời nào, mà vì họ đã để lại lời, và chúng ta đã quên cách nghe. Sau những văn bản chúng ta không còn đọc được, có một loại bí ẩn khác còn im lặng hơn. Không có ký hiệu để giải mã, không có câu chữ để dịch. Chỉ có một vật thể nằm trong tay, chúng ta biết nó được làm từ gì. Biết hình dạng, biết kích thước. Đôi khi còn biết nó được tìm thấy ở đâu, nhưng vẫn không chắc người xưa đã dùng nó để làm gì. Một trong những ví dụ nổi tiếng nhất là các khối 12 mặt La Mã. Cho tới nay, những vật thể bằng đồng có hình 12 mặt này đã được tìm thấy tại nhiều địa điểm thuộc vùng từng nằm trong đế chế La Mã, đặc biệt ở khu vực Tây Bắc châu Âu. Mỗi mặt thường có một lỗ tròn ở giữa. Các lỗ không nhất thiết có cùng kích thước. Tại các góc thường có những núm nhỏ nhô ra. Kích thước của chúng cũng khác nhau. Một số chỉ lớn hơn quả bóng nhỏ, một số lớn hơn đáng kể. Điều khiến chúng trở nên kỳ lạ không phải là kỹ thuật chế tạo. Người La Mã hoàn toàn có khả năng đúc đồng và tạo ra những vật thể phức tạp như vậy. Điều khó hiểu là chúng ta không có một mô tả cổ đại rõ ràng nào nói trực tiếp về công dụng của chúng. Không có bản hướng dẫn, không có hình minh họa chắc chắn cho thấy một người đang sử dụng chúng. Và bởi vậy, rất nhiều giả thuyết đã xuất hiện. Có người cho rằng chúng là dụng cụ đo khoảng cách. Người khác đề xuất chúng liên quan tới việc xác định kích thước vật thể bằng cách nhìn qua những lỗ khác nhau. Có giả thuyết cho rằng chúng được dùng để đan găng tay, có người xem chúng như chân nến. Một số cách giải thích lại đưa chúng vào nghi lễ, bói toán hoặc biểu tượng tôn giáo. Vấn đề là mỗi giả thuyết thường giải thích được một vài đặc điểm. Nhưng không phải tất cả. Nếu là dụng cụ đo, tại sao kích thước và tỷ lệ lỗ giữa các hiện vật không hoàn toàn tiêu chuẩn? Nếu là dụng cụ sản xuất, tại sao chúng không xuất hiện rõ ràng trong những mô tả nghề thủ công của La Mã? Nếu là vật nghi lễ, chúng ta cần bối cảnh khảo cổ đủ mạnh để chứng minh điều đó. Và đây là điểm quan trọng. Một vật thể bí ẩn không có nghĩa mọi giả thuyết đều có giá trị như nhau. Khảo cổ học luôn cố tìm lời giải từ bối cảnh. Một đồ vật được tìm thấy trong một ngôi mộ có thể mang ý nghĩa khác với cùng một đồ vật được tìm trong xưởng. Một vật nằm cạnh tiền xu, công cụ hay đồ trang sức có thể gợi ý chức năng khác với vật xuất hiện bên trong một khu vực nghi lễ. Nhưng với nhiều khối 12 mặt La Mã, bối cảnh không đủ đồng nhất để đóng lại câu chuyện. Chúng ta có hình dạng, có vật liệu, có phân bố địa lý, nhưng công dụng vẫn nằm ngoài tầm chắc chắn. Điều này cho thấy một giới hạn rất cơ bản của khảo cổ học. Hình dạng không phải lúc nào cũng tiết lộ chức năng. Hãy tưởng tượng một nhà khảo cổ trong tương lai tìm thấy một chiếc kẹp giấy nhưng không biết giấy từng tồn tại. Vật thể ấy rất đơn giản. Nhưng nếu toàn bộ hệ thống sử dụng quanh nó đã biến mất, việc đo kích thước và phân tích kim loại sẽ không tự động cho biết mục đích ban đầu. Trong thế giới cổ đại, vấn đề này còn khó hơn vì nhiều vật liệu đi kèm không tồn tại được. Gỗ mục, dây phân hủy, da biến mất, vải tan rã, một dụng cụ từng hoạt động cùng với 3 bộ phận hữu cơ khác có thể tới thời hiện đại chỉ còn một miếng kim loại. Và chúng ta dễ nhầm phần còn lại với toàn bộ thiết bị.
Ở nhiều địa điểm khảo cổ, người ta cũng tìm thấy những vật nhỏ mà chức năng không thể xác định chắc chắn. Một vật có thể được gọi tạm là dồ nghi lễ chỉ vì nó không giống công cụ quen thuộc, nhưng đây cũng là nơi cần một skeptical reset. Trong khảo cổ học, nghi lễ đôi khi có nguy cơ trở thành một chiếc hộp quá tiện lợi. Nếu chúng ta không biết một đồ vật được dùng để làm gì, việc gọi nó là vật nghi lễ có thể tạo cảm giác như đã giải thích được điều gì đó, trong khi thực tế, chúng ta chỉ đổi một từ không biết sang một nhãn nghe có vẻ có nghĩa hơn. Tất nhiên, nghi lễ là có thật. Những xã hội cổ đại chắc chắn có đồ vật tôn giáo, biểu tượng, nghi thức và những vật chỉ được dùng trong những hoàn cảnh đặc biệt. Nhưng để nhận diện chúng, cần bằng chứng, vị trí trong đền thờ, mối liên hệ với mai táng, dấu vết hiến tế, hình ảnh lặp lại, hoặc sự xuất hiện trong văn bản và nghệ thuật. Không có những yếu tố ấy, sự thận trọng vẫn là lựa chọn tốt hơn. Một trường hợp khác cho thấy tầm quan trọng của bối cảnh là những đồ vật có thể đã được dùng cho nhiều mục đích trong suốt vòng đời. Một chiếc bình không nhất thiết chỉ đựng một loại chất. Một con dao có thể dùng cho công việc thường ngày rồi sau đó được đặt trong mộ. Một vật trang trí có thể đồng thời là dấu hiệu địa vị. Chúng ta thường muốn mỗi hiện vật có một chức năng rõ ràng, nhưng con người hiếm khi sử dụng đồ vật theo cách đơn giản như vậy. Ngay trong thế giới hiện đại, một chiếc điện thoại vừa là thiết bị liên lạc, máy ảnh, bản đồ, ví điện tử và biểu tượng địa vị. Nếu chỉ tìm thấy bộ khung của nó sau 2.000 năm, một nhà khảo cổ tương lai có thể rất khó hiểu toàn bộ vai trò mà nó từng có. Và đó là lúc bí ẩn của những hiện vật cổ trở nên sâu hơn. Chúng ta không chỉ thiếu tên gọi, chúng ta thiếu cả hệ thống hành vi từng bao quanh chúng. Một vật thể từng rất bình thường đối với người cổ đại có thể trở nên kỳ lạ chỉ vì chúng ta đã mất đi thói quen khiến nó có ý nghĩa. Một dụng cụ dùng mỗi ngày có thể trông giống đồ nghi lễ. Một vật nghi lễ có thể bị nhầm thành công cụ. Một món đồ chơi có thể bị xem là biểu tượng tôn giáo. Một thiết bị đo có thể bị coi là vật trang trí. Và đôi khi, dấu vết sử dụng cũng không đủ rõ. Kim loại có thể bị ăn mòn. Bề mặt bị mài mòn sau hàng thế kỷ trong đất. Các vết xước mới có thể xuất hiện trong quá trình khai quật hoặc bảo quản. Ngay cả khi phân tích bằng kính hiển vi, các nhà nghiên cứu vẫn phải phân biệt dấu vết cổ với tổn thương xảy ra sau này. Câu hỏi vì thế không còn đơn giản là vật này là gì, nó trở thành. Chúng ta cần loại bằng chứng nào để biết một vật đã được dùng như thế nào. Đôi khi câu trả lời đến từ một phát hiện mới, một hiện vật giống hệt được tìm thấy trong bối cảnh tốt hơn, một bức tranh cổ xuất hiện với hình người cầm vật ấy, một văn bản được giải mã, một thí nghiệm tái tạo cho thấy một giả thuyết hoạt động tốt hơn những giả thuyết khác, nhưng đôi khi không có phát hiện nào như vậy xuất hiện. Vật thể vẫn nằm trong bảo tàng, chúng ta có thể đi vòng quanh nó, nhìn từng lỗ nhỏ, đọ từng cạnh, phân tích hợp kim, xác định tuổi gần đúng, và sau tất cả những điều đó, câu hỏi đơn giản nhất vẫn còn nguyên. Một người cách đây gần 2.000 năm đã cầm vật này lên, rồi họ làm gì với nó? Có những hiện vật khảo cổ khiến chúng ta bối rối vì không biết người xưa dùng chúng để làm gì, nhưng cũng có những phát hiện mà công dụng tương đối rõ. Điều khiến chúng trở nên bí ẩn lại nằm ở một câu hỏi khác. Người cổ đại đã chế tạo chúng bằng cách nào? Câu hỏi này rất dễ bị đẩy quá xa. Chỉ cần nhìn thấy một khối đá lớn, một bề mặt được gia công chính xác, hay một công trình tồn tại hàng nghìn năm, chúng ta có thể nhanh chóng cho rằng người xưa sở hữu một công nghệ đã thất truyền. Nhưng chúng ta chưa biết chính xác từng bước, rất khác với người cổ đại không thể làm được. Và có lẽ không nơi nào cho thấy sự khác biệt ấy rõ hơn những công trình bằng đá. Tại Ai Cập, những khối đá granite, limestone và các loại đá cứng khác vẫn còn mang trên bề mặt dấu vết của quá trình khai thác và gia công. Người Ai Cập cổ đại không có máy cắt điện, không có động cơ hiện đại, không có lưỡi cưa kim cương giống những thiết bị công nghiệp ngày nay, nhưng họ có đồng, đá cứng, cát chứa khoáng vật mài mòn, gỗ, dây thừng, nước và một nguồn tài nguyên quan trọng hơn tất cả. Thời gian cùng lao động có tổ chức, một dụng cụ bằng đồng tương đối mềm có vẻ không phải lựa chọn lý tưởng để cắt đá cứng, nhưng trong nhiều kỹ thuật cổ đại,
Kim loại không nhất thiết phải trực tiếp làm toàn bộ công việc. Cát có thể đóng vai trò chất mài mòn. Khi một lưỡi cưa hoặc dụng cụ được di chuyển liên tục cùng vật liệu mài, các hạt khoáng cứng có thể dần lấy đi từng lượng đá rất nhỏ. Quá trình ấy chậm. Nhưng chậm không có nghĩa là không thể. Đây là một điểm quan trọng khi nhìn vào công nghệ cổ đại. Con người hiện đại thường đánh giá một kỹ thuật bằng tốc độ. Nếu một phương pháp mất hàng tuần để hoàn thành thứ máy móc hiện đại có thể làm trong vài giờ, chúng ta dễ coi nó là không thực tế. Nhưng một xã hội không có cùng giới hạn về thời gian, chi phí lao động và phương pháp tổ chức có thể nhìn vấn đề theo cách hoàn toàn khác. Tuy vậy, việc biết một kỹ thuật có thể hoạt động vẫn chưa cho chúng ta toàn bộ câu chuyện. Một trong những câu hỏi khó hơn nằm ở quy mô. Làm thế nào hàng nghìn khối đá được khai thác, vận chuyển, nâng và đặt vào vị trí với mức độ tổ chức cần thiết cho những công trình khổng lồ? Ở đây khảo cổ học có nhiều mảnh ghép, dấu vết mỏ đá cho thấy nơi vật liệu được khai thác. Những công cụ và dấu vết gia công cho biết một phần kỹ thuật. Các văn bản và hình ảnh cổ cho thấy con người kéo những vật nặng bằng dây và xe trượt. Thực nghiệm hiện đại cũng cho thấy việc làm ẩm cát có thể ảnh hưởng đáng kể đến lực cần thiết khi kéo vật nặng trên xe trượt. Không cần một công nghệ bí mật để giải thích nguyên tắc cơ bản. Nhưng điều đó không có nghĩa mọi chi tiết của quá trình xây dựng đều đã được phục dựng hoàn chỉnh. Chúng ta vẫn phải phân biệt giữa điều có thể chứng minh bằng bằng chứng và điều chỉ được tái dựng từ những phương án hợp lý. Một công trình có thể được xây bằng nhiều phương pháp khác nhau. Nếu vật liệu hữu cơ như dây, giàn gỗ hay một phần hệ thống vận chuyển đã biến mất, chúng ta có thể chỉ còn lại sản phẩm cuối cùng. Và sản phẩm cuối cùng đôi khi tạo ra ảo giác rằng nó xuất hiện mà không có quá trình. Nhưng ở một nơi khác, câu hỏi về kỹ thuật cổ đại lại xuất hiện dưới hình thức nhỏ hơn rất nhiều. Cơ chế Antikythera được phát hiện trong một xác tàu cổ ngoài khơi đảo Antikythera của Hy Lạp vào đầu thế kỷ 20. Ban đầu, những mảnh đồng bị ăn mòn không dễ tiết lộ chúng từng là gì. Nhưng khi được nghiên cứu kỹ hơn, bên trong hiện ra một hệ thống bánh răng phức tạp. Thiết bị có niên đại từ thế giới Hy Lạp cổ đại và được sử dụng để biểu diễn hoặc tính toán các chu kỳ thiên văn. Nó thường được gọi bằng những cách diễn đạt như máy tính cổ đại. Tên gọi ấy có thể hữu ích nếu chúng ta hiểu nó theo nghĩa một thiết bị cơ học, thực hiện các phép biểu diễn và dự đoán dựa trên chuyển động bánh răng. Điều đáng kinh ngạc không phải là thiết bị vi phạm những gì chúng ta biết về lịch sử, mà là trước khi xác tàu được tìm thấy, phần lớn những cơ cấu bánh răng tinh vi tương tự từ thời kỳ đó đã không tồn tại đến hiện đại. Một hiện vật duy nhất vì thế có thể thay đổi đáng kể hình dung của chúng ta về khả năng kỹ thuật của cả một thời đại. Và đây cũng là một skeptical reset cần thiết. Khi một công nghệ cổ đại khiến chúng ta bất ngờ, điều đó không nhất thiết có nghĩa lịch sử đang che giấu một nền văn minh siêu công nghệ. Có một lời giải đơn giản hơn, hồ sơ khảo cổ luôn không đầy đủ. Kim loại có thể bị nấu chảy và tái sử dụng. Gỗ mục đi, da và dây biến mất, máy móc bị tháo thành linh kiện. Những thiết bị quý giá có thể được truyền qua nhiều thế hệ trước khi cuối cùng bị phá hủy. Nếu chỉ một phần rất nhỏ công nghệ của một xã hội sống sót sau 2.000 năm, chúng ta không nên ngạc nhiên khi một phát hiện mới đôi lúc vượt quá hình dung trước đó. Cơ chế Antikythera không chứng minh người Hy Lạp cổ đại sở hữu công nghệ hiện đại. Nó chứng minh rằng khả năng cơ khí của họ trong một số lĩnh vực tinh vi hơn những gì hồ sơ còn lại từng khiến chúng ta nghĩ. Một trường hợp khác thường được nhắc đến là thứ được gọi là pin Baghdad. Đây là tên phổ biến dành cho một số vật thể gồm bình gốm, bộ phận kim loại và cấu trúc có thể khiến người hiện đại liên tưởng đến một tế bào điện hóa đơn giản. Nếu cho một chất điện phân thích hợp vào một cấu hình tương tự, về nguyên tắc có thể tạo ra một hiệu điện thế nhỏ. Từ đó xuất hiện giả thuyết rằng người cổ đại có thể đã biết một dạng pin, có người đề xuất chúng được dùng cho mạ điện, người khác tưởng tượng những ứng dụng rộng hơn, nhưng bằng chứng không đi xa đến vậy. Việc một bản sao hiện đại có thể tạo ra điện không chứng minh, đó là chức năng lịch sử của hiện vật. Chúng ta cần bằng chứng về chất điện phân từng được chứa bên trong, cần dấu vết sử dụng phù hợp, cần vật thể được mạ bằng phương pháp ấy.
hoặc văn bản và bối cảnh khảo cổ cho thấy con người hiểu và khai thác hiện tượng điện hóa nếu những mắt xích đó còn thiếu. Pin vẫn là một cách diễn giải chứ không phải kết luận chắc chắn. Đây chính là bài học rộng hơn của những công nghệ cổ đại bí ẩn. Một vật thể có thể làm được điều gì đó không đồng nghĩa nó được chế tạo để làm điều đó. Một kỹ thuật hiện đại có thể tái tạo một công trình không đồng nghĩa đó, chính xác là kỹ thuật người cổ đại đã sử dụng. Và việc chúng ta chưa phục dựng được mọi bước cũng không chứng minh rằng phải tồn tại một công nghệ vượt ngoài hiểu biết lịch sử. Khoảng trống thật nằm giữa những điều ấy. Người cổ đại rõ ràng sở hữu kiến thức thực hành rất sâu về vật liệu. Họ biết đá nào dễ vỡ theo hướng nào, biết kim loại thay đổi khi nung nóng, biết cách tạo hợp kim, biết cách sử dụng đòn bẩy, dây thừng, bánh xe, mặt phẳng nghiêng và những nguyên lý cơ học mà không nhất thiết phải viết chúng dưới dạng phương trình. Phần lớn kiến thức ấy có thể đã tồn tại trong tay nghề. Một người thợ học từ người thợ khác, một kỹ thuật được truyền qua nhiều thế hệ bằng thực hành. Và khi chuỗi truyền nghề ấy kết thúc, những gì còn lại có thể chỉ là sản phẩm. Đó có lẽ là lý do một số công nghệ cổ đại vẫn tạo cảm giác kỳ lạ. Chúng ta đang nhìn kết quả của hàng nghìn giờ kinh nghiệm, nhưng không còn người thợ đứng bên cạnh để giải thích từng động tác. Những dấu cắt vẫn còn trên đá, những bánh răng vẫn nằm trong khối đồng ăn mòn, những công trình vẫn đứng dưới ánh mặt trời. Chúng cho thấy người xưa đã biết cách làm một điều gì đó, nhưng giữa việc nhìn thấy kết quả và hiểu chính xác toàn bộ quá trình tạo ra, nó vẫn còn một khoảng cách, và đôi khi khoảng cách ấy kéo dài hàng nghìn năm. Có những bí ẩn khảo cổ nằm vừa trong lòng bàn tay. Một khối 12 mặt bằng đồng, một cơ cấu bánh răng bị ăn mòn, một công cụ mà chức năng ban đầu đã biến mất cùng những người từng sử dụng nó. Nhưng khi kích thước của bằng chứng tăng lên từ một hiện vật thành cả một công trình, vấn đề cũng thay đổi. Một bức tường không thể dễ dàng mang đi, một vòng đá khổng lồ không thể bị thất lạc trong kho bảo tàng. Một quần thể kiến trúc tồn tại hàng nghìn năm vẫn đứng nguyên tại nơi người xưa xây dựng nó. Vậy mà đôi khi, ngay cả khi toàn bộ công trình nằm trước mắt, câu hỏi đơn giản nhất vẫn chưa có câu trả lời chắc chắn. Nó được xây để làm gì? Một trong những địa điểm nổi tiếng nhất gắn với câu hỏi ấy là Stonehenge ở miền Nam, nước Anh. Những khối đá lớn tạo thành vòng tròn mà chúng ta nhìn thấy ngày nay chỉ là một phần của một cảnh quan khảo cổ rộng hơn nhiều. Khu vực này được sử dụng và thay đổi qua nhiều giai đoạn trong thời tiền sử. Các công trình đất, hố, mộ táng và những dấu vết hoạt động của con người nằm rải rác quanh Stonehenge cho thấy nơi đây không phải một cấu trúc xuất hiện trong một thời điểm duy nhất. Một số khối sắt sen có kích thước rất lớn. Những khối đá xanh nhỏ hơn lại được vận chuyển từ những nguồn đá cách xa đáng kể. Chỉ riêng việc đưa vật liệu tới địa điểm, tạo hình và dựng chúng lên đã đòi hỏi lao động có tổ chức. Nhưng điều đó vẫn chưa nói cho chúng ta biết chính xác tại sao nhiều thế hệ lại dành công sức cho nơi này. Stonehenge có những hướng thẳng hàng đáng chú ý với chu kỳ mặt trời, đặc biệt liên quan đến các thời điểm chí. Điều này khiến chức năng thiên văn trở thành một phần quan trọng trong nhiều cách giải thích. Nhưng gọi Stonehenge đơn giản là một đài quan sát cổ đại có thể khiến câu chuyện trở nên quá gọn gàng. Con người thời tiền sử không nhất thiết chia tách thiên văn, nghi lễ, cộng đồng và cái chết thành những lĩnh vực riêng biệt như cách chúng ta thường làm ngày nay. Một địa điểm có thể đồng thời đánh dấu thời gian, tập hợp cộng đồng liên quan đến tổ tiên và mang ý nghĩa nghi lễ. Bằng chứng mai táng trong khu vực càng làm bức tranh phức tạp hơn. Stonehenge vì thế có thể không có một công dụng duy nhất. Và nếu mục đích của nó thay đổi qua nhiều thế hệ, việc tìm một câu trả lời duy nhất có lẽ ngay từ đầu đã là đặt sai câu hỏi. Ở phía đông Địa Trung Hải, một địa điểm cổ hơn rất nhiều lại khiến vấn đề trở nên sâu hơn. Göbekli Tepe ở miền đông nam Thổ Nhĩ Kỳ, nổi tiếng với những cột đá hình chữ T khổng lồ, được dựng từ thời kỳ rất sớm của thời Đồ đá mới. Một số cột mang hình động vật như cáo, rắn, lợn rừng và chim. Những cấu trúc này xuất hiện trong bối cảnh của các cộng đồng sống vào thời điểm quá trình chuyển đổi từ săn bắt hái lượm sang đời sống nông nghiệp định cư đang diễn ra.
Khi Göbekli Tepe thu hút sự chú ý rộng rãi, một cách kể phổ biến xuất hiện. Có phải con người đã xây những trung tâm nghi lễ lớn trước khi có những xã hội nông nghiệp phát triển? Và nếu vậy, liệu nhu cầu tập hợp cho nghi lễ có góp phần thúc đẩy con người định cư? Đây là một ý tưởng hấp dẫn, nhưng khảo cổ học tại khu vực đã tiếp tục phát triển và cách hiểu về Göbekli Tepe cũng trở nên tinh tế hơn. Việc gọi toàn bộ nơi này đơn giản là một ngôi đền có thể quá chắc chắn. Các nhà nghiên cứu phải xem xét dấu vết hoạt động thường ngày, kiến trúc, thức ăn, công cụ và mối quan hệ của địa điểm với những khu định cư khác trong khu vực. Những cột đá rõ ràng mang ý nghĩa đặc biệt, nhưng ranh giới giữa một nơi thiêng và một nơi sinh hoạt trong xã hội, cách chúng ta hơn 10.000 năm, có thể không giống ranh giới mà người hiện đại hình dung. Đây là một skeptical reset quan trọng. Khi gặp một công trình cổ đại mà chức năng chưa rõ, chúng ta rất dễ gọi nó là đền thờ, đài thiên văn hoặc trung tâm nghi lễ. Những cách giải thích ấy đôi khi đúng. Nhưng một công trình lớn không tự động làm một ngôi đền, một sự thẳng hàng với mặt trời, không tự động biến toàn bộ công trình thành thiết bị thiên văn, và một biểu tượng chúng ta không hiểu, không tự động chứng minh một tôn giáo bí ẩn. Cần nhìn vào toàn bộ bối cảnh, ai từng sống ở đó, họ ăn gì, có dấu vết sản xuất không, có người được chôn cất không, công trình được sửa chữa qua bao nhiêu thế hệ, những không gian khác nhau có được sử dụng theo cùng một cách không. Chỉ khi những mảnh bằng chứng ấy được đặt cạnh nhau, chức năng mới dần hiện ra, nhưng đôi khi ngay cả bối cảnh cũng để lại nhiều cách diễn giải. Ở sa mạc ven biển Peru, những hình vẽ Nazca trải rộng trên mặt đất là một ví dụ khác. Từ trên cao, chúng hiện ra thành những đường thẳng dài, hình học và hình động vật khổng lồ. Chúng được tạo ra bằng cách loại bỏ lớp đá sẫm màu trên bề mặt để lộ phần đất sáng hơn bên dưới. Không cần công nghệ vượt ngoài khả năng của người Nazca để tạo ra chúng. Các phương pháp tương đối đơn giản hoàn toàn có thể giúp con người thiết kế những đường thẳng và hình lớn trên mặt đất. Bí ẩn thật sự nằm ở mục đích. Tại sao họ tạo ra nhiều geoglyph như vậy? Một số giả thuyết từng nhấn mạnh thiên văn học, những cách giải thích khác tập trung vào nước, nghi lễ, hành hương và cảnh quan thiêng. Nghiên cứu thực địa cho thấy không nhất thiết phải có một lời giải duy nhất áp dụng cho mọi đường và mọi hình. Một số tuyến có thể liên quan đến việc con người thực sự di chuyển qua cảnh quan. Một số hình có thể mang ý nghĩa nghi lễ. Các biểu tượng động vật có thể gắn với thế giới quan mà chúng ta chỉ còn hiểu được từng phần. Khó khăn nằm ở chỗ cảnh quan không thể nói lại cách người Nazca cảm nhận nó. Chúng ta nhìn một đường thẳng và đo phương vị. Người tạo ra nó có thể nhìn cùng đường ấy như một tuyến hành lễ, một mối liên hệ với nước, một dấu hiệu cộng đồng hoặc nhiều ý nghĩa cùng lúc. Khoảng cách giữa hai cách nhìn ấy không thể được lấp đầy chỉ bằng phép đo, và đó có lẽ là vấn đề chung của nhiều kiến trúc bí ẩn. Khảo cổ học có thể đo kích thước một công trình với độ chính xác cao, có thể xác định nguồn đá, có thể phân tích đất, có thể định tuổi vật liệu hữu cơ, có thể dựng mô hình 3 chiều và nhìn thấy những hướng thẳng hàng mà mắt thường dễ bỏ qua. Nhưng mục đích là thứ tồn tại trong tâm trí con người. Một bức tường được làm từ đá, ý nghĩa của bức tường lại được làm từ ký ức, niềm tin, thói quen và những quy ước xã hội. Những thứ ấy bảo tồn kém hơn đá rất nhiều. Và càng lùi xa về những thời đại không có văn bản, khoảng cách ấy càng lớn. Có lẽ vì vậy, một số công trình cổ đại vẫn khiến chúng ta cảm thấy như đang đứng trước một câu nói mà chỉ còn phần dấu chấm câu. Chúng ta nhìn thấy nơi người xưa tập trung, nhìn thấy những khối đá họ vận chuyển, nhìn thấy hình động vật họ khắc, nhìn thấy cách họ định hướng công trình về phía đường chân trời. Chúng ta biết những lựa chọn ấy không hoàn toàn ngẫu nhiên, nhưng không còn ai ở đó để giải thích tại sao chúng quan trọng. Và khi một công trình tồn tại lâu hơn chính nền văn hóa đã tạo ra nó, đá có thể giữ được hình dạng trong hàng nghìn năm, trong khi ý nghĩa từng khiến con người dựng nó lên đã biến mất từ rất lâu. Nếu những công trình cổ đại để lại cho chúng ta câu hỏi về mục đích, thì những ngôi mộ lại đưa chúng ta đến một loại bí ẩn khác. Ở đây, người xưa không chỉ để lại đá, họ để lại chính cơ thể con người, xương, răng, đồ tùy táng.
Dấu vết bệnh tật đôi khi là những mảnh vải, hạt phấn hoa, thức ăn, vũ khí hoặc đồ trang sức được đặt bên cạnh người chết. Thoạt nhìn, một ngôi mộ có vẻ là nơi quá khứ nói rõ nhất. Nhưng càng nghiên cứu kỹ, chúng ta càng nhận ra rằng một ngôi mộ vẫn chỉ kể được một phần câu chuyện. Một bộ xương có thể cho biết tuổi tương đối, giới tính sinh học đôi khi có thể được ước tính từ hình thái xương. Răng có thể lưu lại dấu vết chế độ ăn. Đồng vị trong xương và men răng có thể gợi ý nơi một người từng lớn lên hoặc loại thực phẩm họ sử dụng. DNA cổ có thể giúp xác định quan hệ huyết thống. Nhưng tất cả những dữ liệu ấy vẫn không cho biết người nằm trong mộ đã nghĩ gì về chính mình. Một ví dụ nổi tiếng đến từ những ngôi mộ giàu đồ tùy táng ở nhiều xã hội cổ. Khi một người được chôn cùng vũ khí, đồ trang sức, động vật hiến tế hoặc những vật liệu quý, cách giải thích trực giác là người đó có địa vị cao. Điều này thường hợp lý, nhưng địa vị cao vẫn là một khái niệm rộng. Họ là thủ lĩnh, chiến binh, thầy cúng, người đứng đầu một dòng họ, hay một nhân vật được trao vai trò đặc biệt chỉ trong nghi lễ mai táng. Đồ vật trong mộ không nhất thiết là đồ vật người đó sử dụng nhiều nhất khi còn sống. Một thanh kiếm có thể tượng trưng cho địa vị. Một món trang sức có thể được người thân đặt vào sau khi họ chết. Một vật quý có thể phản ánh cách cộng đồng muốn nhớ về người đã mất hơn là đời sống thực tế của họ. Điều này khiến khảo cổ học mai táng trở nên rất đặc biệt. Ngôi mộ không chỉ phản ánh người chết, nó còn phản ánh người sống. Chính những người còn lại lựa chọn cách chôn cất, họ quyết định ai được đặt cạnh ai có đồ tùy táng, ai được chôn trong một vị trí trung tâm, ai bị đặt ở rìa, và đôi khi ai không được chôn theo cách thông thường. Vì vậy, một nghĩa địa có thể trở thành bản đồ của một xã hội. Nhưng bản đồ ấy không có chú thích. Một trường hợp khác làm câu hỏi trở nên khó hơn là những ngôi mộ tập thể. Khi nhiều người được chôn cùng nhau, nguyên nhân có thể rất khác nhau. Dịch bệnh, chiến tranh, bạo lực tập thể, tai nạn hoặc một nghi thức mai táng diễn ra qua nhiều giai đoạn. Chỉ nhìn thấy nhiều bộ xương nằm cạnh nhau không đủ để kết luận đã xảy ra một vụ thảm sát. Các nhà nghiên cứu phải kiểm tra dấu vết chấn thương trên xương, xem vết thương xuất hiện trước hay sau khi chết, quan sát cách các cơ thể được đặt, phân tích tuổi, giới tính và quan hệ huyết thống. Đôi khi DNA của mầm bệnh cổ cũng có thể được tìm thấy. Mỗi lớp bằng chứng loại bỏ một số khả năng, nhưng không phải lúc nào cũng để lại một câu trả lời duy nhất. Và đây là nơi một skeptical reset rất quan trọng. Khảo cổ học hiện đại có những công cụ cực kỳ mạnh, nhưng công cụ mạnh không đồng nghĩa với việc có thể đọc quá khứ như một hồ sơ hoàn chỉnh. DNA cổ là một ví dụ. Nó đã thay đổi sâu sắc cách chúng ta hiểu di cư, huyết thống và sự pha trộn giữa các quần thể cổ đại. Nhưng DNA không nói trực tiếp ai thuộc tầng lớp nào, không cho biết một người nói ngôn ngữ gì, không cho biết họ tự nhận mình thuộc cộng đồng nào. Hai người có quan hệ huyết thống gần có thể có vai trò xã hội rất khác nhau. Ngược lại, hai người không có quan hệ sinh học vẫn có thể xem nhau như gia đình. Sinh học và xã hội không phải lúc nào cũng trùng nhau. Một ngôi mộ có thể chứa dữ liệu di truyền rất rõ nhưng vẫn để lại những câu hỏi về bản sắc. Điều tương tự xảy ra với đồng vị. Men răng hình thành khi chúng ta còn nhỏ và lưu lại dấu vết hóa học của môi trường. Từ đó, các nhà nghiên cứu có thể suy ra một người có khả năng lớn lên tại địa phương hay đến từ nơi khác. Nhưng một người không phải người địa phương có thể đã chuyển tới khi còn trẻ, có thể kết hôn, có thể đi theo thương mại, có thể bị bắt, có thể di cư cùng cả cộng đồng. Cùng một tín hiệu hóa học có thể phù hợp với nhiều câu chuyện đời khác nhau. Một trong những tình huống thú vị nhất xuất hiện khi các giả định cũ bị công nghệ mới thách thức. Trong quá khứ, một ngôi mộ có nhiều vũ khí đôi khi dễ được mặc định là của nam giới. Một ngôi mộ có đồ trang sức có thể dễ bị gắn với nữ giới. Nhưng phân tích xương và DNA đã cho thấy những mô hình xã hội cổ đại có thể phức tạp hơn những khuôn mẫu như vậy. Điều này không có nghĩa mọi ngôi mộ chiến binh đều bị hiểu sai. Nó cho thấy hiện vật không nên được dùng một mình để xác định danh tính. Một thanh kiếm nói rằng thanh kiếm có mặt trong mộ. Nó không tự nói người chết sử dụng nó ra sao. Để hiểu điều đó, chúng ta cần đặt xương, DNA, chấn thương, bối cảnh và cả cấu trúc nghĩa địa cạnh nhau.
Và đôi khi, ngay cả khi làm tất cả những việc ấy, câu chuyện vẫn chưa khép lại. Có những ngôi mộ mà danh tính người chết vẫn không được xác định. Những nhân vật quyền lực được chôn với của cải lớn nhưng không có tên. Những bộ xương trong nghĩa địa cổ không để lại văn bản. Những trẻ em được mai táng đặc biệt mà chúng ta không rõ tại sao. Có những người chết được đối xử rất khác với phần còn lại của cộng đồng. Chúng ta thấy sự khác biệt, nhưng không phải lúc nào cũng hiểu được quy tắc đứng phía sau. Và đó là điều khiến một ngôi mộ trở nên kỳ lạ. Một con người từng có giọng nói, có khuôn mặt, có những người họ yêu quý, có những điều họ sợ, có một vị trí cụ thể trong xã hội. Sau hàng nghìn năm, tất cả những điều đó có thể thu lại thành một bộ xương, vài món đồ và một lớp đất. Khoa học hiện đại có thể lấy từ những dấu vết ấy lượng thông tin mà người khai quật cách đây một thế kỷ khó tưởng tượng. Chúng ta có thể đọc DNA, đo đồng vị, tìm dấu vết bệnh tật, phân tích protein, tái dựng chế độ ăn. Nhưng càng biết nhiều, chúng ta càng thấy rõ phần còn thiếu. Một bộ xương có thể cho biết một người đã đi rất xa, nhưng không cho biết vì sao họ rời quê hương. Một vết thương có thể cho thấy họ từng chiến đấu, nhưng không cho biết họ chiến đấu vì điều gì. Một món đồ quý có thể cho thấy họ được chôn cất đặc biệt, nhưng không cho biết cộng đồng đã nhớ về họ như thế nào. Và có lẽ đó là giới hạn sâu nhất của khảo cổ học về con người. Chúng ta có thể phục dựng cơ thể, có thể phục dựng một phần cuộc đời, nhưng giữa dữ liệu sinh học và một con người thực sự từng tồn tại vẫn còn một khoảng cách. Một khoảng cách mà ngay cả những ngôi mộ được bảo tồn tốt nhất cũng không thể hoàn toàn lấp đầy. Sau những ngôi mộ còn giữ lại xương, DNA và đồ tùy táng, có những trường hợp khảo cổ còn khó hơn. Một nền văn hóa để lại rất nhiều hiện vật, nhưng gần như không để lại lời giải thích trực tiếp về chính mình. Chúng ta nhìn thấy tượng, mặt nạ, đồ nghi lễ, vũ khí, những hố chôn chứa hàng trăm hiện vật. Mọi thứ đều cho thấy một xã hội có tổ chức, có niềm tin và có một thế giới biểu tượng phong phú. Nhưng khi không có văn bản đủ rõ, mỗi hiện vật lại giống như một câu bị mất phần ngữ pháp. Một trong những trường hợp nổi bật nhất là San Sinh Đui tại tỉnh Tứ Xuyên của Trung Quốc. Những phát hiện ở đây bắt đầu thu hút sự chú ý lớn từ thế kỷ 20, đặc biệt khi các hố chứa hiện vật bằng đồng, vàng, ngọc và ngà voi được khai quật. Nhiều đồ vật trông rất khác với những hình ảnh quen thuộc về Trung Hoa thời đồ đồng. Có những mặt nạ đồng với đôi mắt nhô mạnh, những đầu người bằng đồng với tỷ lệ kỳ lạ, những tượng người cao lớn, những cây đồng phức tạp với cành, chim và các chi tiết mang tính biểu tượng. Nếu chỉ nhìn hình dạng, chúng rất dễ bị mô tả như kỳ quái, nhưng đó là một từ nguy hiểm. Một vật thể trông lạ với chúng ta không có nghĩa nó từng lạ với những người tạo ra nó. Đối với cộng đồng San Sinh Đui, những hình dạng ấy có thể hoàn toàn quen thuộc. Vấn đề là chúng ta không còn có chìa khóa để đọc hệ thống biểu tượng của họ. Các hố chứa hiện vật khiến câu chuyện trở nên phức tạp hơn. Nhiều món đồ được tìm thấy trong trạng thái bị đập vỡ, đốt hoặc đặt cùng nhau theo cách khó xem như rác thải thông thường. Điều đó khiến các nhà nghiên cứu thường xem chúng trong bối cảnh nghi lễ hoặc hiến tế. Cách giải thích này có cơ sở, nhưng nghi lễ vẫn chỉ là điểm bắt đầu. Nghi lễ gì, dành cho ai, có liên quan tới tổ tiên, thần linh, quyền lực hay một biến cố chính trị. Việc phá hủy đồ vật trước khi chôn có phải là cách kết thúc chức năng của chúng, hay đó là dấu vết của xung đột? Không có văn bản trực tiếp nào đứng bên cạnh hố và giải thích từng hành động. Vì thế cùng một tập hợp bằng chứng có thể mở ra nhiều câu chuyện khác nhau. Một số nhà nghiên cứu tập trung vào tôn giáo, một số quan tâm đến quyền lực chính trị, một số xem các hố như dấu vết của một nghi lễ lớn diễn ra trong thời gian tương đối ngắn. Những người khác thận trọng hơn bởi thứ tự hình thành và mối quan hệ giữa các hố vẫn cần được hiểu từ địa tầng và niên đại. Đây là lúc một skeptical reset trở nên cần thiết. Những chiếc mặt nạ San Sinh Đui đôi khi bị đưa vào những câu chuyện nói rằng chúng mô tả người ngoài hành tinh hoặc một giống người hoàn toàn khác. Nhưng hình ảnh nghệ thuật không phải ảnh chân dung. Con người trong mọi thời đại đều phóng đại mắt, đầu, tay, chiều cao hoặc các đặc điểm cơ thể để biểu đạt quyền lực, thần tính, vai trò nghi lễ hay ý nghĩa biểu tượng.
Một đôi mắt lớn bằng đồng không chứng minh người thật từng có đôi mắt như vậy. Một khuôn mặt khác thường không tự động trở thành bằng chứng sinh học. Cách giải thích đáng tin cậy phải bắt đầu từ văn hóa, kỹ thuật chế tác và bối cảnh khảo cổ. Và chính bối cảnh ấy lại cho chúng ta một bí ẩn thật sự mạnh hơn nhiều. San Sinh Đui cho thấy khu vực Tứ Xuyên từng có một truyền thống đồ đồng phát triển cao và có phong cách riêng biệt. Điều đó nhắc chúng ta rằng lịch sử cổ đại không phải một dòng duy nhất. Nhiều trung tâm văn hóa có thể cùng tồn tại, trao đổi với nhau, ảnh hưởng lẫn nhau, nhưng vẫn giữ những hệ thống biểu tượng riêng. Nếu một nền văn hóa không để lại nhiều văn bản, chúng ta có thể dễ dàng đánh giá thấp mức độ phức tạp của nó chỉ vì tiếng nói của họ không còn tồn tại, và vấn đề này không chỉ xảy ra ở San Sinh Đui. Trên khắp thế giới, khảo cổ học thường phải làm việc với các nền văn hóa mà tư liệu viết rất ít hoặc hoàn toàn không có. Một thành phố có thể để lại đường phố và móng nhà. Một cộng đồng có thể để lại đồ gốm với hoa văn lặp lại. Một nơi nghi lễ có thể chứa hàng nghìn mảnh vỡ của đồ vật quý. Nhưng nếu không có tên người, tên thần linh, luật lệ hay câu chuyện được viết lại, phần lớn đời sống tinh thần chỉ có thể được suy ra gián tiếp. Đồ gốm là một ví dụ. Các nhà khảo cổ có thể dùng hình dạng và phong cách gốm để nhận diện thời kỳ, vùng sản xuất hoặc mạng lưới trao đổi. Phân tích thành phần vật liệu có thể cho biết đất sét đến từ đâu, dấu vết thức ăn có thể gợi ý chiếc bình từng chứa gì, nhưng một họa tiết hình học trên thành bình có ý nghĩa gì với người sử dụng? Đó có thể là trang trí, biểu tượng dòng họ, dấu hiệu nghề nghiệp, một câu chuyện thần thoại, hoặc đơn giản là phong cách được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Không có dữ liệu bổ sung, chúng ta không nên tự chọn một câu chuyện chỉ vì nó nghe hay. Đây là điểm khiến những nền văn minh chỉ còn lại mảnh vỡ trở nên đặc biệt khó phục dựng. Khảo cổ học có thể xác định quan hệ vật chất rất tốt. Hiện vật nào cùng xuất hiện, loại gốm nào thay đổi theo thời gian, kim loại được đưa từ vùng nào tới, thành phố mở rộng hay thu hẹp. Nhưng chuyển từ những mẫu vật ấy sang ý nghĩa xã hội luôn cần thêm một bước suy luận, và bước đó phải được thực hiện cẩn thận. Một thay đổi trong kiểu gốm không tự động có nghĩa một dân tộc mới xâm lược, một lớp cháy không tự động chứng minh thành phố bị quân đội phá hủy, một kho đồ quý không chắc chắn là kho báu được giấu trong chiến tranh, nó có thể là kho nghi lễ, kho hàng, đồ tái chế, hoặc vật liệu đang chờ được sử dụng, bằng chứng vật chất giống những mảnh ghép. Nhưng điều khó là chúng ta không biết bức tranh gốc trông như thế nào. Có những lúc một phát hiện mới giúp ghép được nhiều mảnh cùng lúc. Một ngôi mộ được khai quật trong bối cảnh nguyên vẹn. Một khu dân cư được bảo tồn tốt. Một đoạn chữ được tìm thấy. Một phân tích đồng vị cho thấy mạng lưới di cư. Một phép định tuổi mới thay đổi thứ tự các sự kiện. Và bỗng nhiên, một cách giải thích cũ trở nên yếu hơn. Nhưng cũng có những trường hợp, mỗi phát hiện mới chỉ làm bức tranh phức tạp thêm. San Sinh Đui là một ví dụ như vậy. Càng nhiều hiện vật xuất hiện, chúng ta càng thấy rõ quy mô của thế giới từng tồn tại ở đó. Nhưng quy mô lớn hơn không đồng nghĩa lời giải đơn giản hơn. Nó khiến câu hỏi tăng lên. Ai kiểm soát việc sản xuất đồng? Ai quyết định hình dạng của những tượng lớn? Tại sao một số hiện vật bị phá trước khi chôn? Những hình chim cây và khuôn mặt đại diện cho điều gì? Và cộng đồng này liên hệ ra sao với những trung tâm quyền lực khác cùng thời? Một nền văn hóa có thể biến mất khỏi ký ức tập thể theo cách rất lạ. Không phải mọi thứ đều mất. Đá còn lại, kim loại còn lại, một số công trình còn lại. Nhưng thứ từng nối tất cả chúng thành một thế giới có ý nghĩa thì lại biến mất. Ngôn ngữ, tên gọi, nghi lễ, những câu chuyện được truyền miệng, cách một đứa trẻ được dạy để hiểu một biểu tượng, cách một người trưởng thành biết nên đứng ở đâu trong một buổi lễ. Những điều ấy gần như không để lại hóa thạch, và vì thế, khi nhìn vào một chiếc mặt nạ đồng sau 3.000 năm, chúng ta có thể biết nó nặng bao nhiêu. Biết hợp kim chứa những gì, biết kỹ thuật đúc phức tạp đến đâu, biết nó từng nằm trong một hố cùng những vật nào khác. Nhưng câu hỏi quan trọng nhất vẫn có thể nằm ngoài tầm với. Người đã tạo ra khuôn mặt ấy muốn người khác nhìn thấy điều gì? Có lẽ đó chính là cảm giác đặc biệt của khảo cổ học khi đứng trước một nền văn minh chỉ còn lại mảnh vỡ. Chúng ta không nhìn vào một thế giới hoàn toàn mất tích.
Chúng ta nhìn vào một thế giới vẫn còn ở đó, nhưng ngôn ngữ để hiểu nó đã không còn nguyên vẹn. Sau tất cả những cột đá, văn bản chưa giải mã, hiện vật không rõ công dụng, những ngôi mộ và những nền văn minh chỉ còn lại mảnh vỡ, có một câu hỏi lớn hơn dần hiện ra. Khảo cổ học thực sự có thể biết quá khứ chính xác đến mức nào? Câu hỏi ấy nghe có vẻ đơn giản, nhưng nó chạm vào giới hạn cơ bản nhất của mọi nghiên cứu về thế giới đã mất. Bởi quá khứ không được bảo tồn một cách công bằng, đá tồn tại lâu hơn gỗ. Kim loại có thể sống sót hàng nghìn năm, nhưng cũng có thể bị nấu chảy và tái sử dụng xương, có thể còn lại trong một số loại đất, nhưng tan biến gần như hoàn toàn trong những môi trường khác. Vải mục, da phân hủy, thức ăn biến mất, những bức tường bị tháo lấy vật liệu, thành phố bị xây đè lên, mộ bị cướp. Và vô số đồ vật bình thường từng tồn tại trong đời sống hàng ngày có thể không để lại bất kỳ dấu vết nào mà chúng ta còn nhận ra. Điều đó có nghĩa những gì được khai quật không phải là một bản sao thu nhỏ của quá khứ. Nó là phần sống sót, và hai khái niệm ấy rất khác nhau. Hãy tưởng tượng một xã hội nơi phần lớn công cụ được làm bằng gỗ, giỏ đan từ sợi thực vật, quần áo bằng vải và kiến thức được truyền bằng lời nói. Nếu hàng nghìn năm sau chỉ còn lại những mảnh gốm, vài công cụ đá và một số nền móng, nhà khảo cổ tương lai có thể dễ dàng đánh giá sai điều gì từng quan trọng nhất đối với cộng đồng đó. Thứ bền nhất không nhất thiết là thứ quan trọng nhất. Một chiếc bình có thể tồn tại lâu hơn một bài hát, một lưỡi dao tồn tại lâu hơn một câu chuyện. Một ngôi mộ bằng đá có thể còn nguyên khi hàng nghìn ngôi nhà bằng gỗ đã biến mất hoàn toàn. Vì vậy, khảo cổ học luôn phải làm việc với một loại thiên lệch do sự bảo tồn tạo ra. Nhưng còn một thiên lệch khác, chúng ta chỉ khai quật được một phần cực nhỏ. Một thành phố cổ có thể rộng hàng km vuông, nhưng chỉ một số hố khai quật được mở. Một nghĩa địa có hàng nghìn ngôi mộ, nhưng có thể chỉ vài chục mộ được nghiên cứu kỹ. Một nền văn minh trải dài trên nhiều vùng địa lý, nhưng phần lớn địa điểm vẫn nằm dưới đất, dưới thành phố hiện đại, dưới ruộng, rừng hoặc sa mạc. Vì thế, mỗi phát hiện mới có khả năng làm thay đổi bức tranh. Không nhất thiết vì kiến thức trước đó sai hoàn toàn, mà vì mẫu dữ liệu vừa trở nên lớn hơn. Trong vài thập kỷ gần đây, công nghệ đã giúp khảo cổ học nhìn vào quá khứ theo những cách trước đây gần như không thể. LIDAR là một ví dụ. Bằng cách phát các xung laser từ máy bay rồi phân tích tín hiệu phản xạ, các nhà nghiên cứu có thể dựng lại địa hình với độ chi tiết cao. Ở những khu vực rừng rậm, xử lý dữ liệu có thể giúp loại bỏ phần lớn ảnh hưởng của tán cây và làm hiện ra những nền móng, đường đi, ruộng bậc thang hay công trình đất bị che phủ bên dưới. Điều này đã đặc biệt quan trọng trong nghiên cứu các cảnh quan cổ ở Trung Mỹ. Những khu vực từng được hình dung như các trung tâm đô thị tương đối biệt lập giờ có thể được đặt trong một mạng lưới rộng lớn hơn, gồm đường, khu dân cư và đất canh tác. Nhưng LIDAR không tự nói ai sống ở đó, nó cho thấy hình dạng. Khảo cổ học thực địa vẫn cần kiểm tra niên đại, chức năng và bối cảnh. Radar xuyên đất lại mở một cửa sổ khác. Trong điều kiện phù hợp, tín hiệu radar có thể giúp phát hiện những cấu trúc nằm dưới bề mặt mà không cần đào ngay lập tức. Tường, hố, mộ, những khoảng rỗng. Nhưng hình ảnh radar cũng cần được diễn giải. Một tín hiệu bất thường không tự động trở thành một căn phòng bí mật. Địa chất, độ ẩm, vật liệu và nhiều yếu tố khác có thể tạo ra những phản hồi phức tạp. Đây là một skeptical reset quan trọng. Công nghệ mới có thể làm tăng lượng dữ liệu, nhưng nó không loại bỏ nhu cầu thận trọng. Một hình ảnh LIDAR không phải một thành phố đã được hiểu. Một tín hiệu radar không phải một lăng mộ đã được xác nhận. Một chuỗi DNA không phải một bản tiểu sử. Một phép định tuổi không tự giải thích toàn bộ sự kiện. Mỗi công cụ chỉ trả lời một loại câu hỏi. Và thường ngay khi một câu hỏi được giải quyết, những câu hỏi khác lại xuất hiện. DNA cổ là ví dụ rõ nhất. Chỉ trong vài thập kỷ, nó đã thay đổi cách chúng ta hiểu sự di cư và quan hệ giữa nhiều quần thể cổ đại. Những nhóm người từng được giả định là tách biệt có thể hóa ra đã trao đổi gen. Những cuộc di cư từng không nhìn thấy rõ trong đồ vật có thể để lại dấu vết trong DNA, nhưng ngay cả DNA cũng có giới hạn. Gene không phải văn hóa. Hai cộng đồng có thể có quan hệ di truyền gần nhưng nói ngôn ngữ khác.
Một người có thể di chuyển sang một xã hội mới và tiếp nhận phong tục mới. Bản sắc không thể được rút gọn thành một chuỗi di truyền. Khảo cổ học vì thế ngày càng mạnh hơn, nhưng cũng ngày càng ý thức rõ hơn về những gì mình không thể nói chắc chắn. Và có lẽ đó là một dấu hiệu của tiến bộ. Không phải lúc nào cũng là có thêm câu trả lời, đôi khi là biết rõ hơn câu hỏi nào có thể trả lời và câu hỏi nào vẫn phải để mở. Hãy quay lại với hình ảnh từ đầu hành trình này. Một vật thể nằm yên dưới đất, có thể là một mảnh gốm, một cột đá, một chiếc mặt nạ, một bộ xương. Nó tồn tại qua hàng nghìn mùa mưa, hạn hán, chiến tranh, xây dựng và thay đổi của cảnh quan. Rồi một ngày, con người tìm thấy nó. Khoảnh khắc ấy dễ tạo cảm giác như quá khứ vừa được mở ra. Nhưng thực ra, chúng ta chỉ vừa tìm thấy một mảnh. Phía sau nó vẫn là cả một thế giới đã biến mất. Những người từng cầm món đồ ấy có tên, có ký ức, có những cuộc trò chuyện, có những điều họ cho là hiển nhiên đến mức không bao giờ nghĩ cần phải ghi lại. Và chính những điều hiển nhiên ấy thường là thứ biến mất trước tiên. Một ngày nào đó, chữ Indus có thể được giải mã nếu một văn bản đủ tốt xuất hiện. Một khối 12 mặt La Mã có thể được tìm thấy trong bối cảnh giúp xác định công dụng. Một công nghệ cổ có thể được phục dựng chính xác hơn. Một ngôi mộ mới có thể giải đáp danh tính của một nhân vật từng vô danh. Nhưng cũng có những câu hỏi sẽ không bao giờ có đủ bằng chứng, không phải vì quá khứ cố che giấu chúng, mà vì bằng chứng đã không sống sót. Đó có lẽ là điều nặng nề nhất nhưng cũng đẹp nhất của khảo cổ học. Chúng ta không đứng trước một cuốn sách hoàn chỉnh, chúng ta đứng trước những trang còn sót lại. Và mỗi thế hệ học cách đọc chúng tốt hơn một chút. Còn bây giờ những thành phố bị chôn vùi vẫn nằm yên dưới đất, những ký hiệu chưa đọc vẫn nằm trên đất sét, những hiện vật chưa hiểu vẫn nằm sau lớp kính bảo tàng. Chúng ta không cần tìm tất cả câu trả lời trong một đêm. Có những câu hỏi đã chờ hàng nghìn năm. Chúng có thể chờ thêm một chút nữa. Và vào một đêm khác, chúng ta có thể lại bước xuống những lớp đất sâu hơn, nơi quá khứ vẫn đang nằm im, chờ được nhìn thấy thêm một lần nữa.